Hello các bạn, An Võ đã xuất hiện trở lại rồi đây. Có một cái yêu cầu mà rất nhiều bạn đã gửi về cho Happy Skin trong thời gian vừa qua, đó chính là body smell, mùi cơ thể. Cái vấn đề này thì khá là nhạy cảm đúng không? Có rất là nhiều người bị có vấn đề về mùi cơ thể nhưng mà lại họ không biết được, tại vì họ đã quá quen với mùi của mình rồi. Thì những người xung quanh mới là những người chịu trận đó. Chính vì thế mà hôm nay thì An và các bạn sẽ cùng tìm ra nguyên nhân và những giải pháp để trừng trị những mùi cơ thể đáng ghét và khó chịu nhé. Nhưng mà trước hết thì các bạn hãy nhớ subscribe kênh YouTube của Happy Skin để chúng ta cùng tham gia giveaway của tuần này nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên như thường lệ thì An và các bạn sẽ cùng tìm ra được những nguyên nhân trước khi mà chúng ta đi tìm những giải pháp nhé. Có 4 nhóm nguyên nhân gây ra mùi cơ thể. Nguyên nhân đầu tiên đó chính là do tuyến mồ hôi hoạt động quá mạnh. Thực ra thì mồ hôi thì nó cũng chẳng có tội tình gì đâu. Nó còn giúp cho chúng ta điều hòa thân nhiệt nè, giúp đào thải độc tố trong cơ thể. Tuy nhiên thì khi mà em mồ hôi này nè mà gặp các bạn vi khuẩn thì các bạn ấy sẽ gây ra được cái mùi cơ thể khó chịu lắm. Nguyên nhân thứ hai đó chính là do thói quen ăn uống của chúng ta. Nếu bạn là một người thích ăn hành tỏi thì đây là một nguyên nhân rất lớn gây ra mùi cơ thể đó. Bởi vì khi các bạn ăn hành tỏi hay là thậm chí cắt hành tỏi luôn thì sẽ giải phóng ra enzyme phân hủy thành những hợp chất có chứa allicin. Và allicin khi vào trong cơ thể của chúng ta phân hủy thành những hợp chất chứa lưu huỳnh sẽ gây ra mùi cơ thể. An thì rất may mắn là bởi vì An không có biết ăn hành tỏi, cho nên đây là một cái lợi thế rất là lớn của An trong việc giữ cơ thể của mình không bị có mùi. Thì sẽ có nhiều bạn hỏi An á, là nếu mà chúng ta nấu ăn không nêm nếm hành tỏi thì món ăn nó đâu có cái hương thơm, đâu có ngon nữa đúng không? Thì có một cái mẹo của An dành cho các bạn, đó chính là các bạn có thể lựa chọn quế và thảo quả thay cho hành tỏi, thì món ăn của chúng ta sẽ có hương vị không có thua kém gì hành tỏi đâu. Nguyên nhân thứ ba gây ra mùi cơ thể đó chính là bệnh. Có một hội chứng mang tên cơ thể có mùi cá. Đây là một bệnh rối loạn chuyển hóa nằm trong gen, trong đó cơ thể sẽ không chuyển hóa được trimethylamine nằm trong những thực phẩm có mùi tanh. Thì những chất này sẽ tích tụ ở trong cơ thể và khi bài tiết qua đường mồ hôi, nước tiểu, hơi thở thì sẽ có mùi tanh như mùi của cá hoặc là mùi trứng ung. Và một số vấn đề về sức khỏe khác mà sẽ gây ra mùi cơ thể cho chúng ta đó chính là những bệnh về như là bao tử, thận hay là tiểu đường. Lời khuyên của An dành cho các bạn là các bạn hãy nên sớm gặp bác sĩ để thăm khám nhé. Nguyên nhân thứ tư đó chính là vấn đề về vệ sinh. Với những bạn lười tắm hoặc là lười giặt vớ khi mang giày thì chắc chắn cơ thể các bạn sẽ bốc mùi rồi. Cái nguyên nhân này thì chúng ta khỏi cần phải giải thích dài dòng ha. Và bây giờ An và các bạn sẽ cùng nhau đi tìm những giải pháp để điều trị mùi hôi trên cơ thể của mình nha. Các cách này thì có thể áp dụng cho những vùng tiết mồ hôi nhiều như là vùng da dưới cánh tay hoặc là lòng bàn chân. Cách đầu tiên đơn giản nhất đó chính là các bạn sẽ đi ra cửa hàng và lựa chọn cho mình một sản phẩm khử mùi nhé. Trên thị trường thì có rất là nhiều loại khử mùi, ví dụ như là dạng lăng có một quả bóng tròn ở phía trên, dạng sáp, dạng xịt. Trong đó thì cái loại lăng mà với dung dịch lỏng thì kém giữ mùi nhất. Và cái này thì cũng sẽ dễ bị vàng áo của các bạn nhất. Còn với An thì đây chính là loại sản phẩm mà An thích nhất. Bởi vì An thích sản phẩm này, thứ nhất đây là một loại dạng sáp. Khi mà chúng ta sử dụng thì về mức độ giữ mùi thì nhiều hôm An đi từ sáng cho tới tối là tầm khoảng cỡ 15 cho tới 20 tiếng. Thì mùi khi mà về nhà cái mùi nó vẫn còn lưu lại thì không có bị mùi cơ thể. Và điều quan trọng hơn hết là mặc những cái áo trắng của mình đó không hề bị vàng một tí nào hết. Đó, nhưng mà tại vì An là một người không có phải là có quá nhiều mùi cho nên là có thể là giữ được nguyên một ngày như thế. Với nhiều bạn mà có mùi mồ hôi nặng thì An cũng có một cái mẹo cho các bạn là các bạn có thể mang theo cái chai khử mùi ở phía bên mình. Đó, và chúng ta có thể lau cái mồ hôi đi và sau đó là sẽ lăn lại một lần nữa. Và nếu như mà các bạn có lỡ quên mang cái lăn khử mùi ở phía bên mình thì vẫn có hai cái mẹo nhỏ dành cho các bạn. Mẹo thứ nhất đó chính là các bạn có thể sử dụng khăn giấy ướt. Các bạn sẽ lau đi cái lớp mồ hôi đó đúng không? Và sử dụng khăn giấy khô để chúng ta có thể thấm lại cái nước vừa rồi. Thế nên là nắp của chúng ta lại như bình thường thôi. Và cái mẹo thứ hai đó chính là đối với các bạn nữ thì chúng ta có thể sử dụng băng vệ sinh. Chúng ta sẽ sử dụng băng vệ sinh như thế này. Và sau đó chúng ta sẽ thấm cái lớp mồ hôi kia ở ngay cái phần da dưới cánh tay hoặc là ngay trong giày cũng vậy nữa. Các bạn có biết là khả năng thấm hút của băng vệ sinh cực kỳ tốt luôn đó. Và nếu các bạn nam không ngại thì các bạn có thể thử nghiệm cách này á. Một số lưu ý nhỏ khi sử dụng lăn khử mùi là trong thành phần của lăn khử mùi thì có các thành phần như là aluminum, muối nhôm, triclosan, paraben, hương liệu, cồn về gây kích ứng.
và với cơ chế là ngăn bài tiết mồ hôi bằng cách là bịt kín các lỗ chân lông thì làm cho cơ thể chúng ta không thể đào thải được những độc tố qua bên ngoài qua tuyến mồ hôi. Cùng với đó, các sản phẩm khử mùi dễ gây kích thích đến tầng trung bì của da, làm sản sinh ra sắc tố màu melanin nhiều hơn, làm cho các phần nách của chúng ta dễ bị thâm nếu chúng ta sử dụng thường xuyên và trong một thời gian dài. Chính vì thế mà chúng ta không nên lạm dụng các sản phẩm lăn khử mùi nhé. Một phương pháp nữa mà An thấy rất nhiều bạn hay sử dụng đó chính là phấn rôm. Trong phấn rôm có các thành phần như là bột tan, muối canxi, muối kẽm và các chất tạo hương khác. Với em bé thì người ta sử dụng phấn rôm để hút mồ hôi, hút ẩm, giúp em bé không bị hăm tả, bị rôm sảy và không bị kích ứng nữa. Chính vì thế mà nhiều người lớn nghĩ là có thể sử dụng được để có thể là giảm hút mồ hôi, giảm tiết được cái tuyến mồ hôi trong cơ thể và tránh được cái mùi. Với các bạn nữ thì nếu các bạn để quên phấn rôm ở nhà thì vẫn còn một cách cho các bạn. Đó chính là các bạn có thể sử dụng phấn phủ dạng bột như thế này. Bởi vì trong phấn phủ dạng bột thì vẫn có các thành phần như là bột tan, tương tự như là ở trong phấn rôm, có thể là giúp kìm dầu và hạn chế được cái tuyến mồ hôi của mình rất là tốt. Với phương pháp này thì sẽ phù hợp với những bạn không có quá nhiều mồ hôi thôi. Tuy nhiên thì việc sử dụng phấn rôm thì sẽ dễ gây ra tình trạng bị bít tắc lỗ chân lông. Vệ sinh không sạch sẽ thì sẽ gây ra viêm nang lông, bị mụn. Vì thế thì An khuyên các bạn là nên hạn chế sử dụng phấn rôm, trừ khi nào mà trường hợp chúng ta mà không có một sự lựa chọn nào khác thôi. Một mẹo nữa đó chính là dùng baking soda. Mùi hôi xuất hiện là do tuyến bã nhờn và do tuyến mồ hôi hoạt động quá mạnh kết hợp với vi khuẩn ở trên da. Thức ăn của chúng là bã nhờn, mồ hôi và axit béo chưa no tạo ra mùi cơ thể, đặc biệt là ở vùng nách. Vì vậy baking soda là một dạng natri bicarbonate có tác dụng là trung hòa axit của cơ thể, làm cho cơ thể của chúng ta khô ráo, thoáng mát hơn, giảm được mùi và ngăn chặn những cái ổ vi khuẩn gây mùi. Để áp dụng phương pháp này, các bạn chỉ cần pha hỗn hợp baking soda với nước cốt chanh. Với làn da nhạy cảm thì có thể pha cùng một chút nước. Sau đó dùng bông tẩy trang thấm hỗn hợp này và lau lên những vùng tiết mồ hôi thường xuyên trên cơ thể, đặc biệt là vùng nách, để đó tầm 10 phút. Sau đó chúng ta sẽ đi rửa sạch với nước để tránh cảm giác rít do chanh nha. Với những bạn mà da khỏe thì chúng ta có thể sử dụng phương pháp này 2 đến 3 tuần. Sau đó chúng ta sẽ giảm tần suất sử dụng xuống. Còn với những các bạn da mỏng, da mẫn cảm thì chúng ta có thể áp dụng phương pháp này từ 3 đến 4 lần một tuần nhé. Một mẹo nữa cũng khá là quen thuộc đó chính là tắm bằng giấm táo. Một người bạn của An đã áp dụng cái cách này, không những khử được mùi hôi mà còn giúp cho da khá mịn màng nữa đấy. Trong giấm táo thì có một lượng lớn lactic acid có tác dụng là chống lại vi khuẩn một cách mạnh mẽ, do đó giúp cân bằng môi trường mồ hôi trên da và tiêu diệt những vi khuẩn gây mùi, đặc biệt là ở vùng nách và vùng bàn chân. Cái cách này thì cũng khá là đơn giản. Với những bạn mà tiết mồ hôi nhiều thì các bạn có thể pha loãng giấm táo theo tỷ lệ là 1:10. Sau đó các bạn sẽ dùng khăn tắm nhỏ lau lên cơ thể, đặc biệt là những cái vùng mà có mùi nặng như là nách. Với những bạn mà không quen với cái mùi chua của giấm táo thì các bạn có thể xả lại bằng nước sạch hoặc là bằng xà phòng. Còn với những bạn có thể chịu được mùi này thì các bạn có thể để đó, bởi vì sau 5 tới 10 phút thì mùi chua của giấm táo sẽ bay đi hết mất thôi. Đặc biệt là không để lại cảm giác bết hay rít nhé. Còn những bạn mà chỉ bị hôi phần chân hoặc là do thường xuyên mang giày sneaker nhiều thì các bạn có thể sử dụng giấm táo và nước ấm trộn chung với nhau và sau đó ngâm chân. Thì ngoài khả năng khử mùi thì sẽ giúp cho da chân chúng ta rất là mịn màng. Với phương pháp này thì với những bạn da khỏe thì các bạn có thể áp dụng thường xuyên, khoảng từ 2 đến 3 tuần các bạn thấy hiệu quả rất là rõ rệt. Còn với những bạn da nhạy cảm thì chúng ta nên sử dụng cách ngày, để vì dù gì giấm táo cũng là một dạng axit, khi chúng ta sử dụng thì có thể là gây ra kích ứng. Mẹo tiếp theo đó chính là tắm bằng nước trà xanh. Việc tắm gội thường xuyên giúp cho chúng ta luôn ở trong trạng thái thơm tho. Mà tắm bằng nước trà xanh lại có nhiều hiệu quả hơn nữa. Bởi vì trong trà xanh có các thành phần như là flavonoid, polyphenol, caffeine, tannin, giúp cho chúng ta là giảm hoạt động của tuyến bã nhờn, giúp cho giảm mồ hôi nè, và đặc biệt là kháng khuẩn và giảm được các nguyên nhân gây ra mùi cơ thể. Phương pháp tắm lá trà xanh này khá là đơn giản, các bạn chỉ cần nấu nước lá trà xanh. Với những vùng mà mùi mồ hôi nặng như là nách và bàn chân, chúng ta có thể sử dụng cái bã trà đó, trà nhẹ lên trên vùng da đó để khử mùi. Sau đó tắm lại với nước lá trà xanh hoặc có thể tắm lại bằng với sữa tắm. Trà xanh thì khá là lành tính và nhẹ dịu, khả năng chống oxy hóa cực kỳ cao, cho nên là da chúng ta sẽ rất là mịn màng và sáng hơn nữa. Tuy nhiên thì có một điều là bởi vì khả năng chống viêm, kháng khuẩn của trà xanh thì rất là cao, cho nên là da chúng ta sẽ rơi vào trạng thái bị khô và cần phải cấp ẩm thường xuyên nhé. Có một cách để giảm mùi mồ hôi chân hiệu quả, đó chính là sử dụng băng vệ sinh hàng ngày để lót vào phía bên trong giày nhé. Cách này thì hút mồ hôi cực kỳ hiệu quả luôn. Tuy nhiên thì các bạn nên lựa chọn những loại băng vệ sinh có độ mỏng vừa phải để tránh cảm giác khó chịu khi mà di chuyển. Ngoài ra thì các bạn nên mang vớ khi mà mang giày, hạn chế mang giày bít mũi, thay vào đó chúng ta có thể mang giày sandal, mang dép
giặt vớ thường xuyên, có thể là mang giày ra phơi nắng sau mỗi lần đi để tránh bị rơi vào trường hợp là khi vừa mới cởi giày ra thì tất cả mọi người đều xa lánh mình nhé. Triệt lông nách có hết hôi nách không? Đây là câu hỏi mà Happy Skin đã nhận được rất nhiều từ các bạn. Hiện nay tại Happy Skin Medical Spa đang áp dụng cắt triệt lông bằng công nghệ cao OPT SSR, là sử dụng ánh sáng tác động trực tiếp lên mầm nhú của lông. Đây là công nghệ sử dụng ánh sáng đi qua bộ lọc bước sóng 650 đến 950 nanomet với tần số phát nhanh từ 1 đến 8 Hz phát liên tục. Ngoài tác dụng triệt lông còn giúp trẻ hóa làn da, kiểm soát tiếng dầu, giúp mồ hôi không bị đọng lại ở vùng nách và vi khuẩn không có chỗ để trú ngụ, làm cho vùng da dưới cánh tay của chúng ta lúc nào cũng thơm tho và sạch sẽ. Tóm lại, việc triệt lông chỉ là một phương pháp để cải thiện mùi khó chịu vùng nách, chứ không phải là một phương pháp để điều trị triệt để được chuyện hôi nách. Tuy nhiên thì có nhiều bạn chia sẻ với An là sau khi mà triệt lông xong á, thì các bạn cảm thấy là cái vùng da trên cánh tay của mình, cái mùi nó khó chịu và nặng hơn. Thì đây cũng chỉ là một số trường hợp ngoại lệ thôi. Vì theo cơ chế triệt lông thì sẽ làm thay đổi hoạt động của tuyến mồ hôi. Với những bạn không có mùi hôi ở phía dưới cánh tay, trong liệu trình đầu tiên thì các bạn có thể bị rơi vào trong trạng thái làm mất cân bằng về tuyến mồ hôi. Tuy nhiên thì đây chỉ là trong thời gian đầu tiên mà thôi. Trong trường hợp này thì các bạn có thể sử dụng lăn khử mùi đặc trị để khắc phục cái chuyện có mùi hôi. Và các bạn cần phải theo đúng và đủ liệu trình để có thể giúp cân bằng tuyến mồ hôi trở lại như ban đầu. Nếu như các bạn đã áp dụng tất cả những phương pháp ở trên mà An đã chia sẻ mà vẫn không thể kiểm soát được tuyến mồ hôi và mùi của cơ thể, thì các bạn hãy tìm đến bác sĩ và sử dụng những phương pháp công nghệ cao để loại bỏ tuyến mồ hôi, như là cắt bỏ tuyến mồ hôi hay là phá hủy tuyến mồ hôi bằng sóng điện từ. Phương pháp này sẽ mang lại kết quả vĩnh viễn. Tuy nhiên khi tuyến mồ hôi bị cắt đi thì vùng da đó thì sẽ trở nên bị khô hơn, có thể ngứa và khó chịu. Chính vì thế mà chúng ta cần phải đặc biệt quan tâm đến việc dưỡng ẩm cho kỹ nhé. Song song với việc triệt vĩnh viễn, các bạn có thể sử dụng các phương pháp có thể khắc phục tạm thời như là uống thuốc điều tiết mồ hôi, tiêm Botox hay sử dụng phương pháp dòng điện một chiều qua môi trường nước tại vùng nhiều mồ hôi để giảm tiết mồ hôi nhé. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này nha. Hãy like nếu các bạn thích và hãy subscribe nếu các bạn yêu thích Happy Skin và An. Và cũng đừng quên chia sẻ những kinh nghiệm của mình và những chủ đề mà các bạn muốn Happy Skin sẽ thực hiện trong thời gian tới nhé. Còn bây giờ xin chào.